một thứ kim loại nhưng lại chảy như nước, một thứ lấp lánh như bạc nhưng mang cái chết chóc trong mình. Con người đã mê đắm, sợ hãi và bị đầu độc bởi nó suốt 3.000 năm. Bạn có biết nó là gì không? Xin chào tất cả các bạn, những nhà thám hiểm tri thức. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau mở một trang sử kỳ lạ nhất của bảng tuần hoàn. Đó là câu chuyện về nguyên tố số 80, thủy ngân. Chắc hẳn bạn đã từng nhìn thấy cái cột thủy ngân trong nhiệt kế hay nghe về sự nguy hiểm của nó. Nhưng bạn có bao giờ tự hỏi, con người phát hiện ra thứ kim loại lỏng kỳ diệu này từ khi nào không? Liệu có phải là 3.000 năm trước? Và tại sao người cổ đại lại bị thu hút bởi một thứ độc hại đến vậy? Khởi nguồn trong hồ sương mờ của lịch sử. Để bắt đầu cuộc hành trình này, chúng ta phải quay ngược thời gian xa hơn nữa, xa hơn cả những cột mốc lịch sử quen thuộc. Hãy tưởng tượng bạn đang đứng trong một sa mạc nóng bỏng trước một kim tự tháp khổng lồ, không phải để ngắm cảnh mà để bước vào thế giới của người đã khuất. Chúng ta đang ở khoảng năm 1500 trước công nguyên, cách đây hơn 35 thế kỷ. Trong bóng tối tĩnh lặng, ẩm ướt của một lăng mộ pharaoh mà ánh sáng mặt trời chưa từng chạm tới. Vào thời hiện đại, khi các nhà khảo cổ cẩn thận mở cửa những ngôi mộ như thế này, dưới ánh đèn pin của họ, một thứ lấp lánh đã lộ diện. Không phải vàng, cũng không phải bạc thỏi, mà là những hạt nhỏ, lăn tròn, có ánh bạc kỳ lạ, nằm trong những chiếc bình đá nhỏ được niêm phong cẩn thận. Chúng trông giống như những viên ngọc trai bằng vạc sống đụng. Nhưng khi chạm vào, chúng hợp nhất, chia tách và không bao giờ thấm nước. Người Ai Cập cổ gọi nó là gì? Chúng ta không rõ. Nhưng chúng ta biết đó chính là thủy ngân. Họ dùng nó để làm gì? Làm thuốc, làm lễ vật cho thần linh hay trang trí? Bí ẩn vẫn còn đó. Nhưng câu chuyện không dừng lại ở bên bờ sông Nin. Nếu chúng ta du hành về phía đông, tới vùng đất của những triều đại huyền thoại của Trung Hoa, chúng ta sẽ gặp một câu chuyện còn lớn hơn, hoành tráng hơn và đáng sợ hơn. Vào thế kỷ thứ 3 trước công nguyên, Tần Thủy Hoàng, người thống nhất Trung Hoa, người đốt sách, chôn học trò và xây Vạn Lý Trường Thành, cũng có một nỗi ám ảnh khác, sự bất tử. Ông cho người đi khắp nơi tìm thuốc trường sinh, và để chuẩn bị cho thế giới bên kia, ông xây dựng một lăng mộ được miêu tả là một vương quốc thu nhỏ dưới lòng đất. Theo ghi chép của sử gia Tư Mã Thiên, bên trong lăng mộ ấy có những cung điện, tháp canh và hàng trăm quan lại bằng đất nung. Trần nhà khảm ngọc trai giống như bầu trời đêm. Dưới mặt đất, họ tạo ra những con sông, biển lớn, và những dòng sông ấy được làm bằng thủy ngân, được máy móc khiến cho chúng luân chuyển không ngừng. Đó có phải là truyền thuyết không? Các cuộc khảo sát địa vật lý gần đây tại lăng mộ Tần Thủy Hoàng đã phát hiện ra một điều kinh ngạc. Hàm lượng thủy ngân trong đất tại khu vực này cao hơn bình thường hàng trăm lần. Điều này củng cố mạnh mẽ cho những ghi chép cổ xưa. Một dòng sông thủy ngân có thật. Vậy là rõ ràng rồi, có và còn sớm hơn 3.000 năm rất nhiều. Con người cổ đại không chỉ biết mà còn cực kỳ trân trọng thủy ngân, coi nó là bảo vật. Nhưng một câu hỏi quan trọng nảy ra, làm sao họ có được nó? Làm thế nào để chiết xuất được thứ kim loại lỏng này từ lòng đất khi mà họ chưa có các phòng thí nghiệm hiện đại? Bí mật nằm ở thứ này, một loại quặng có màu đỏ rực như máu, như son. Người Trung Quốc gọi nó là chu sa hay thần sa, người phương Tây gọi là cinnabar. Về mặt hóa học, nó chính là mercury sulfide với công thức HGS. Quy trình chiết xuất thì cực kỳ thông minh nhưng cũng rất nguy hiểm. Người xưa chỉ cần làm 3 bước đơn giản. 1. Đập vỡ quặng. 2. Nghiền thành bột mịn. 3. Cho vào lò và nung nóng. Khi nhiệt độ đạt khoảng 580 độ C, một phép màu hóa học sẽ xảy ra. Bột màu đỏ HGS
bắt đầu phân hủy. Khí lưu huỳnh dioxide độc hại có mùi hắc như trứng thối bay lên. Và từ đầu kia ống dẫn, thứ màu bạc kỳ diệu xuất hiện. Từng giọt thủy ngân lỏng, nặng trịch, sáng bóng như gương, nhỏ xuống và tụ lại thành một vũng lấp lánh dưới đáy bình. Hãy thử đặt mình vào vị trí của một người thợ cách đây 3.000 năm. Từ trong lòng viên đá vô tri vô giác, dưới sức mạnh của lửa, bạn đã gọi được linh hồn của kim loại ra ngoài. Một thứ nước bạc kỳ diệu, lạnh toát, nặng như chì, lấp lánh như gương và không bao giờ thấm ướt tay. Nó đẹp một cách ma mị và đáng sợ. Với họ, thứ kim loại lòng này không thể là thứ tầm thường. Nó phải là linh hồn của đất, là tinh túy của lửa và đá, hay thậm chí là chìa khóa dẫn tới sự bất tử và quyền năng vô hạn. Chính niềm tin đó, cùng với vẻ đẹp ma mị ấy, đã mở ra một chương mới đầy mê hoặc và cũng đầy bi kịch trong lịch sử nhân loại. Tỷ nguyên của giả kim thuật. Cơn sốt vàng và giấc mơ giả kim. Từ ánh sáng lấp lánh của những dòng sông ngầm và lăng mộ, thủy ngân bước ra ngoài ánh sáng của lịch sử nhân loại. Và ở đây, nó không còn chỉ là một món đồ tùy táng bí ẩn nữa. Nó trở thành trung tâm của một giấc mơ điên rồ, đầy tham vọng và chết chóc. Giấc mơ đã thống trị tâm trí các học giả suốt hơn 1.000 năm. Giấc mơ giả kim thuật. Bước sang thời kỳ của đế chế La Mã hùng mạnh, và đặc biệt là giai đoạn Trung Cổ kéo dài ở châu Âu, thủy ngân chính thức bước vào kỷ nguyên hoàng kim của nó. Đây không còn là thời của những pharaoh hay hoàng đế xa xôi, mà là thời của những nhà thông thái, tu sĩ và những kẻ mộng mơ trong các phòng thí nghiệm tối tăm, đầy khói. Các nhà giả kim thuật tin vào một lý thuyết nền tảng. Mọi kim loại trong lồng đất đều chưa hoàn thiện và đang trên một hành trình tiến hóa dần để trở thành thứ kim loại hoàn hảo nhất, vàng. Nhiệm vụ của họ là tìm ra hòn đá phù thủy huyền thoại, thứ có thể đẩy nhanh quá trình tiến hóa này, biến chì rẻ tiền thành vàng ròng. Và trong thế giới quan đó, thủy ngân chiếm một vị trí cực kỳ đặc biệt. Với vẻ ngoài lấp lánh như bạc, tính chất lỏng linh hoạt như nước, khả năng hòa tan được nhiều kim loại, nó được tôn vinh là nguyên tố mẹ, prima materia, là linh hồn của mọi kim loại. Họ tin rằng thủy ngân chứa đựng bản chất tinh khiết, cơ bản nhất của mọi kim loại. Ai làm chủ được thủy ngân, người đó làm chủ được cả thế giới vật chất. Vậy họ làm gì với niềm tin đó? Họ làm đủ mọi thí nghiệm kỳ quặc. Họ trộn thủy ngân với lưu huỳnh, với muối, với nước tiểu, với đủ thứ nguyên liệu kỳ lạ, rồi đun nóng, chưng cất, lặp đi lặp lại hàng trăm lần với hy vọng tạo ra hòn đá phù thủy. Họ ngâm chì, sắt và thủy ngân, mong chúng biến đổi. Và tất nhiên, không đời nào thành công cả. Nhưng giấc mơ không dừng ở vàng. Một nhánh khác của giả kim thuật còn tham vọng hơn, chế tạo thuốc trường sinh, elixir of life. Và một lần nữa, thủy ngân lại được tin tưởng. Vì sao ư? Vì nó linh động, vì nó lấp lánh, vì nó không bao giờ chết, không bị oxy hóa như sắt. Họ nghĩ nó chứa đựng nguyên lý sống vĩnh cửu. Và niềm tin chết người này không chỉ ở châu Âu, ở Trung Quốc, từ các đạo sĩ cho đến chính những hoàng đế quyền lực nhất đều săn lùng Đan Sa hay thần Gia Nghiền. Họ tin uống nó vào sẽ thanh lọc cơ thể, đạt được sự trường sinh. Sử sách chép lại, không ít vị hoàng đế đã chết trong đau đớn vì đan độc phát tác, mà ngày nay ta biết đó chính là nhiễm độc thủy ngân mạn tính. Thật là một nghịch lý đầy bi kịch. Thứ họ tôn sùng như là linh dược ban sự sống vĩnh hằng, lại chính là thuốc độc hủy hoại sự sống từ từ và đau đớn nhất. Họ đi tìm sự bất tử, nhưng lại rước lấy cái chết đến sớm hơn. Đây có lẽ là sai lầm đắt giá nhất trong lịch sử y học, được trả giá bằng chính mạng sống của những người quyền lực nhất. Nhưng lịch sử không chỉ có những giấc mơ hão huyền, thủy ngân thời đó cũng có những công dụng rất thực tế, và một trong số đó đã thay đổi cục diện kinh tế thế giới. Quay trở lại với người La Mã thực dụng, họ không mơ mộng nhiều về việc chế tạo vàng, mà họ có một cách để thu gom vàng từ tự nhiên, một cách cực kỳ hiệu quả. Kỹ thuật này gọi là amalgamation, tạo hỗn hống. Vàng trong quặng thường ở dạng những hạt bụi nhỏ ti ti, rất khó thu gom, nhưng người La Mã phát hiện ra một điều kỳ diệu. Vàng có thể hòa tan vào thủy ngân, tạo thành một hỗn hợp lỏng đặc sệt, gọi là hỗn hống vàng. Họ trộn quặng nghiền nát với thủy ngân, dùng chân hoặc tay để nhào trộn. Thủy ngân sẽ ôm lấy từng hạt vàng nhỏ. Sau đó, hỗn hợp được đãi nước để loại bỏ đất đá, chỉ còn lại hỗn hống nặng. Cuối cùng,
Chỉ cần đun nóng hỗn hống này, thủy ngân sẽ bay hơi ở nhiệt độ tương đối thấp, khoảng 357 độ C, để lại phía sau vàng nguyên chất. Đây là một phát minh thiên tài về mặt công nghệ, giúp khai thác vàng với hiệu suất cao hơn bao giờ hết. Nhưng nó cũng là lời nguyền. Những người thợ, những người nô lệ này hít phải hơi thủy ngân độc hại mỗi ngày, và họ tiếp xúc trực tiếp với nó. Họ chết vì suy thận, tổn thương phổi và mất trí nhớ mà không hề biết nguyên nhân. Suốt hàng trăm năm sau, kỹ thuật chết người này vẫn được sử dụng ở khắp các mỏ vàng trên thế giới. Vậy là, từ giấc mơ giả kim hão huyền đến công cụ khai thác tàn nhẫn, thủy ngân đã chứng tỏ sức mạnh và sự nguy hiểm của mình. Nhưng phải đến khi khoa học thực sự thức tỉnh, con người mới thực sự nhìn ra bộ mặt đáng sợ của nữ hoàng kim loại này. Và đó là một câu chuyện không kém phần kinh hoàng. Ánh sáng khoa học và bóng tối độc tính. Thời gian trôi qua, những đống tro tàn của các lò rà kim dần nguội lạnh. Ánh sáng của thời đại khai sáng và cách mạng khoa học bắt đầu dọi vào những góc khuất của tự nhiên. Con người dần từ bỏ những giấc mơ hão huyền để đối mặt với sự thật, dù sự thật đó có phũ phàng đến đâu. Và ánh sáng khoa học ấy đã hé lộ cho chúng ta bộ mặt thật sự đáng sợ của vị nữ hoàng kim loại này. Vậy câu hỏi then chốt là, thủy ngân giết chết chúng ta như thế nào? Điều gì khiến một nguyên tố đẹp đẽ, lấp lánh như vậy lại trở thành một sát thủ vô hình tàn nhẫn? Câu trả lời không nằm ở ma thuật hay lời nguyền, mà nằm ở cấp độ nguyên tử, trong chính những liên kết hóa học tinh vi nhất của sự sống. Hãy tưởng tượng, mỗi nguyên tử thủy ngân, Hg, là một kẻ cướp rất đặc biệt. Nó có một sức hút điên cuồng, một mối tình yêu bệnh hoạn với một nguyên tử khác, lưu huỳnh, S. Trong thế giới hóa học, người ta gọi đây là ái lực cực mạnh. Vấn đề nằm ở chỗ này, cơ thể chúng ta được xây dựng và vận hành bởi hàng trăm ngàn cỗ máy siêu nhỏ, gọi là protein. Và rất nhiều protein quan trọng, đặc biệt là những protein cấu tạo nên enzyme, cấu trúc tế bào thần kinh và chức năng thận, đều có chứa nguyên tử lưu huỳnh, S, trong cấu trúc của chúng như một mắt xích then chốt. Khi thủy ngân xâm nhập vào cơ thể, dù qua đường hô hấp, tiêu hóa hay da, những tên cướp Hg này sẽ đi lang thang, và ngay khi phát hiện ra nguyên tử S trong các protein, chúng sẽ lao tới, giật lấy nguyên tử S đó, đuổi nó ra khỏi vị trí và chiếm chỗ của nó. Hành động cướp đoạt này làm biến dạng hoàn toàn cấu trúc tinh vi của protein. Hậu quả là thảm khốc, những cỗ máy protein bị hỏng hàng loạt, hệ thần kinh bị tê liệt, não bộ bị tổn thương không thể phục hồi, thận, cơ quan lọc độc bị chính chất độc nó cố gắng lọc làm hỏng. Đây chính là lý do gây ra các triệu chứng kinh hoàng như run rẩy, mất trí nhớ, thay đổi tính cách, mù lòa, suy thận và cuối cùng là tử vong. Nhưng trong tất cả các dạng của thủy ngân, có một dạng đặc biệt nguy hiểm, một quái vật đã được tạo ra bởi chính tự nhiên, methylmercury, CH3Hg+. Đây là dạng thủy ngân hữu cơ, được vi khuẩn trong nước tạo ra từ thủy ngân công nghiệp thải ra. Methylmercury có một khả năng chết người, tích lũy sinh học. Các sinh vật phù du nhỏ bé ăn phải nó. Cá nhỏ ăn hàng ngàn sinh vật phù du, nồng độ methylmercury trong cơ thể cá nhỏ tăng lên. Cá lớn ăn nhiều cá nhỏ, nồng độ lại càng tăng cao hơn nữa. Ở đỉnh của chuỗi thức ăn là những loài cá săn mồi lớn như cá kiếm, cá mập, cá thu đại dương. Nồng độ methylmercury có thể cao hơn trong nước biển hàng triệu lần. Và methylmercury còn tàn nhẫn hơn nữa. Nó dễ dàng vượt qua hàng rào máu não, tấn công trực tiếp hệ thần kinh trung ương. Và kinh khủng hơn, nó xuyên qua nhau thai từ mẹ sang con. Một người mẹ ăn cá nhiễm độc mà không có triệu chứng rõ rệt, nhưng đứa trẻ trong bụng sẽ phải gánh chịu hậu quả thảm khốc. Não bộ phát triển dị tàng, bại não, mù, điếc bẩm sinh. Và lịch sử đã chứng kiến một thảm kịch kinh hoàng, minh họa đầy đủ cho tất cả những cơ chế khoa học khô khan mà chúng ta vừa nói. Đó là thảm họa Minamata. Vào những năm 1950, tại thị trấn nhỏ ven vịnh Minamata, Nhật Bản, một nhà máy hóa chất bắt đầu xả nước thải công nghiệp chứa thủy ngân ra biển. Ban đầu, những hiện tượng kỳ lạ xuất hiện, cái chết nổi trắng bờ, rồi đến những con mèo trong làng bắt đầu điên cuồng, co giãn và tự lao mình xuống biển. Người dân gọi đó là điệu nhảy thần chết của những con mèo. Sau đó, chính người dân, những người sống bằng nghề đánh cá và ăn cá từ vịnh, bắt đầu mắc bệnh. Căn bệnh ấy thật khủng khiếp.
Bàn tay họ run rẩy không cầm nổi đũa. Họ bước đi loạng choạng như say, mất thăng bằng hoàn toàn. Thị lực thu hẹp dần rồi mù hẳn. Họ bị co giật không kiểm soát, mất khả năng nói và cuối cùng là tử vong trong tê liệt và đau đớn. Nhưng đau lòng hơn cả là những đứa trẻ. Hàng trăm đứa trẻ được sinh ra với bệnh não nặng, dị tật thể chất, co quắp, không thể tự ăn uống hay nhận thức được thế giới xung quanh. Phải mất nhiều năm giữa sự phủ nhận của nhà máy và sự thiếu hiểu biết của chính quyền, các nhà khoa học mới tìm ra thủ phạm. Methyl mercury từ nước thải nhà máy tích lũy trong cá, độc đới cả một cộng đồng. Minamata trở thành tên gọi cho một căn bệnh mới và quan trọng hơn là một hồi chuông cảnh tỉnh vang dội khắp thế giới về sự nguy hiểm của ô nhiễm công nghiệp. Nó cho thấy chất độc không chỉ giết chết cá mà còn hủy hoại cả một thế hệ con người. Thảm kịch Minamata là một vết thương lòng không thể xóa nhòa. Nhưng từ trong bi kịch ấy, nhân loại đã buộc phải thức tỉnh. Chúng ta không thể tiếp tục đối xử với thủy ngân như thứ đồ chơi hay một giấc mơ nữa. Vậy sau tất cả, chúng ta đã học được gì? Và chúng ta đang làm gì để kiểm soát con quái vật mà chính mình đánh thức? Từ quá khứ đến hiện tại, kiểm soát con quái vật. Sau thảm kịch Minamata, thế giới không thể quay lưng. Nỗi đau của hàng ngàn nạn nhân đã trở thành tiếng nói mạnh mẽ nhất, buộc nhân loại phải nhìn thẳng vào sự thật. Chúng ta đã đánh thức một con quái vật và giờ phải tìm cách kiểm soát nó. Đây không còn là câu chuyện của một quốc gia mà là của toàn nhân loại. Và từ đó, một làn sóng thay đổi đã diễn ra, không còn là những nỗ lực riêng lẻ mà là sự thức tỉnh của toàn cầu. Đỉnh cao của sự thức tỉnh ấy chính là Công ước Minamata về thủy ngân, một hiệp ước quốc tế có tính ràng buộc pháp lý, được thông qua vào năm 2013 dưới sự bảo trợ của Chương trình Môi trường Liên Hiệp Quốc. Công ước này đặt ra các mục tiêu rõ ràng và thực tế, cắt giảm và dần dần loại bỏ việc sử dụng thủy ngân trong các sản phẩm và quy trình công nghiệp, kiểm soát chặt chẽ việc phát thải, xả thải ra môi trường, quản lý sạch rác thải và kho chứa thủy ngân đã qua sử dụng, và bảo vệ sức khỏe con người, đặc biệt là các nhóm dễ bị tổn thương như phụ nữ mang thai và trẻ em. Đây là lời cam kết mạnh mẽ rằng bài học Minamata sẽ không bao giờ bị lãng quên. Cam kết ấy không chỉ nằm trên giấy tờ, nó đi vào chính cuộc sống hàng ngày của chúng ta. Bạn còn nhớ chiếc thiệt kế thủy ngân hay huyễn áp thủy ngân không? Những vật dụng từng quen thuộc trong mỗi gia đình, giờ đây đã trở thành cổ vật cần được xử lý đặc biệt. Chúng đang dần được thay thế bằng nhiệt kế điện tử, huyễn áp điện tử, kỹ thuật số, an toàn hơn, tiện lợi hơn và chính xác không kém. Trong lĩnh vực công nghiệp, các quy trình cũng được cải tiến triệt để. Các công nghệ thay thế thân thiện với môi trường đang dần được áp dụng. Việc xử lý và lưu trữ rác thải thủy ngân từ các nhà máy nhiệt điện, luyện kim, hóa chất thường được quản lý nghiêm ngặt như một loại rác thải nguy hại đặc biệt, với quy trình khép kín và an toàn. Nhưng quan trọng nhất là về nhận thức, chiêm nghiệm. Bây giờ, chúng ta hiểu rõ kẻ thù hơn bao giờ hết. Chúng ta biết nó độc dao, cơ chế gây hại như thế nào và con đường nào nó xâm nhập vào cơ thể. Từ những thầy lang châu vua uống đan sa, những thợ mọ trộn thủy ngân bằng chân bản da, đến người dân Minamata ăn cá nhiễm độc mà không hay, tất cả là vì một điều, thiếu hiểu biết. Giờ đây, kiến thức chính là vũ khí mạnh nhất để chúng ta tự bảo vệ mình. Chúng ta biết cần đeo găng tay, khẩu trang khi tiếp xúc với chất có thể chứa thủy ngân. Chúng ta biết hạn chế ăn các loài cá săn mồi lớn ở đỉnh chuỗi thức ăn. Chúng ta biết phải thu gom pin, nhiệt kế hỏng đúng nơi quy định. Nhìn lại hành trình 3.000 năm với thủy ngân, ta thấy nó không đơn thuần là câu chuyện về một nguyên tố. Nó là tấm gương phản chiếu chính lịch sử nhận thức và sự trưởng thành của loài người. Thủy ngân, tự thân nó là một nhân vật đầy mâu thuẫn, đẹp đẽ đến mê hoặc nhưng ẩn chứa cái chết chóc, hữu dụng vô cùng nhưng cũng nguy hiểm khôn lường. Và con người chúng ta trong mối quan hệ với nó cũng trải qua đủ các cung bậc, từ sự mê tín, sợ hãi đến sự tò mò khám phá, rồi từ những sai lầm đắt giá, những giấc mơ hão huyền đến sự tỉnh táo của khoa học và trách nhiệm của ý thức cộng đồng. Cuối cùng, câu chuyện về thủy ngân dạy chúng ta một bài học sâu sắc hơn cả bất kỳ công thức hóa học nào. Trong hành trình chinh phục và sử dụng tự nhiên, sức mạnh thực sự không nằm ở việc chế ngự mọi thứ bằng mọi giá, mà nằm ở sự tôn trọng, ở sự hiểu biết sâu sắc và ở lòng khiêm tốn để nhận ra sai lầm, sửa chữa chúng. Chúng ta đã từng thất bại, đã trả bằng máu và nước mắt, nhưng quan trọng là chúng ta đã học được,
đã đứng dậy và đang cố gắng sửa sai. Đó mới chính là tinh thần của khoa học đích thực. Hành trình 3.000 năm với Thủy Ngân có lẽ vẫn chưa kết thúc, nhưng ít nhất giờ đây chúng ta đã có một bản đồ và một la bàn để đi tiếp. Đó là ánh sáng của khoa học và la bàn của ý thức trách nhiệm. Và điều đó cho chúng ta hy vọng về một tương lai, nơi vẻ đẹp của tự nhiên không còn bị che khuất bởi bóng tối của độc hại, và nơi sự tò mò của con người luôn đi đôi với sự thận trọng khôn ngoan. Câu chuyện về Thủy Ngân là một bài học đắt giá. Nó nhắc nhở chúng ta rằng trong hành trình chinh phục tri thức, sự tôn trọng các quy luật tự nhiên và tính cẩn trọng là vô cùng quan trọng. Còn bạn cảm thấy thế nào về câu chuyện này? Bạn có từng nghe ông bà kể về chiếc nhiệt kế Thủy Ngân ngày xưa không? Hay bạn có băn khoăn gì về bất kỳ nguyên tố nào khác? Hãy comment ngay bên dưới để chia sẻ suy nghĩ của mình nhé! Mình rất muốn được lắng nghe và thảo luận cùng các bạn. Nếu bạn thấy video này thú vị và bổ ích, đừng quên nhấn like, subscribe, đăng ký kênh và bấm chuông để không bỏ lỡ những hành trình khám phá khoa học đầy hấp dẫn sắp tới. Cảm ơn tất cả các bạn đã đồng hành cùng mình trong chuyến đi ngược thời gian ngày hôm nay. Hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo. Chào tạm biệt!